Ví dụ như là khi mà ngồi thiền chúng ta thấy bụng mình phình lên, và cái chuyển động đó sẽ biến mất ngay sau đó. Theo cách như vậy thì quá trình cái tâm thức nhận thấy sự chuyển động đó cũng diễn biến một cách nhanh chóng như vậy. Khi mà hành giả thấy bụng mình phình lên, mình chú ý thì tự nhiên sau đó cái động tác phình đó nó sẽ biến mất, bởi vì khi đã bụng sau đó sẽ xẹp lại. Điều tương tự cũng đã áp dụng trong trường hợp như là bụng mình xẹp xuống cũng như vậy. Hoặc là khi mình ngồi xuống hay là mình co tay lại, mình duỗi tay ra, hoặc là cái tay chân mình tê cứng, và sau khi mình xoa bóp thì nó lại hết tê. Cho nên tất cả hiện tượng đó nó diễn biến ra, và sau đó tự động nó sẽ biến mất. Do đó cho nên một cái vị thiền sinh nhận thức rõ ràng 3 giai đoạn, nếu mà mình quán tưởng thật kỹ thì đó là đối tượng xảy ra, đối tượng đang ngừng lại, và đối tượng biến mất hay là qua đi. Tất cả đều diễn ra một cách nhanh chóng như vậy. Tuy nhiên nếu mà theo cái trình tự từng cặp thì mình biết được cái sự thay đổi, sự biến rời của từng đối tượng một, sinh ra và mất đi. Khi một thiền sinh có thể nhận thấy được các cái cặp này hiện ra một cách liên tục như vậy, chẳng hạn như là thân này, đầu này, tay chân này, thì chúng ta sẽ thấy rằng là mọi thứ nó xuất hiện ra, ngưng lại, và khi đó dần dần nó biến mất. Ở giai đoạn này thì chúng ta có thể cảm thấy cái sự quán tưởng của chúng ta dường như không đạt yêu cầu. Tuy nhiên không phải như vậy. Như một quy luật thì tâm trí của chúng ta dường như là thích nhìn thấy những đặc điểm và hình thức một cách cụ thể hơn. Bởi vì sự vắng mặt của những đặc điểm và hình thức cụ thể này mà tâm trí của chúng ta đang muốn nhìn thấy chúng, mà muốn chúng tồn tại mãi. Nhưng than ôi, khi nó có thì nó mất đi. Giống như bây giờ khi mà chúng ta trẻ thì da căng, mắt sáng, bước chân vững vàng. Nhưng khi lớn tuổi rồi thì da nhăn, âm thanh không được rõ ràng nữa, bước đi thì loạn quạng. Nó là sự biểu hiện của sự tiến bộ về tuệ giác. Cho nên khi mà chúng ta có một sự chú ý thì chúng ta có thể quan tưởng được những cái động tác hay những cái biểu hiện của thân thể, tay chân cũng như ý thức của mình một cách rất là rõ ràng. Thực tế đó, thì cái sự hòa toan xuất hiện vẫn còn. Bằng kinh nghiệm trực tiếp chúng ta có thể biết được sự thật rằng là cái gì nó có một cái tên và nó xuất hiện thì nó sẽ bị ẩn, nó sẽ bị biến mất đi trong một thời gian tới. Đó là cái lẽ vô thường. Khi chúng ta chú ý đến các đối tượng một cách rõ ràng thì chúng ta nghĩ rằng cái sự nhận biết của mình chưa đủ đâu. Bởi vì cái nhìn sâu sắc hay cái tuệ giác rất là nhanh chóng và chính xác. Cho nên khi mà mình ngồi thiền thì mình biết được tất cả những cái quá trình của nhận thức khi mà cái hiện tượng nó sinh ra và khi hiện tượng nó đứng lại, cũng như là sau đó nó sẽ biến mất. Nếu mà một cái người ngồi thiền mở rộng cái sự quán chiếu của mình trên toàn bộ cơ thể như là thường lệ thì bắt đầu bằng việc nhận thấy sự phình lên hay xẹp xuống của bụng, thì mình sẽ sớm có được sự tự biết một cách đầy đủ, và sau đó mình tiếp tục chú ý vào những cái động tác phình lên và xẹp xuống của bụng. Khi cái động tác này xảy ra, sau đó động tác nó biến mất, và động tác này xảy ra và động tác kế đó cũng lại biến mất. Trong khi mình làm như vậy thì mình cảm thấy bồn chồn hoặc là mệt mỏi, thì mình quay lại để ý sự phình xẹp của bụng. Và sau một thời gian thì có một cái động lực rồi đấy, có một cái quán tính rồi đấy, thì mình sẽ nhận thấy bất cứ hiện tượng nào nó xảy ra trong toàn
khi mà những cái việc, những cái động tác hay sự tiếp nối giữa chúng, đây là mọi thứ hiện ra mà cái người thiền giả có thể thấy một cách thật là thực tế như chúng là. Một số thiền sinh sẽ không thấy những gì xảy ra bởi vì sự biến mất quá nhanh chóng đến mức mình không có đủ sức để mà kiểm soát, để mà thấy rõ. Cho nên mình có cảm giác là cái thị lực của mình kém đi, hoặc là vì mình buông lung cho nên mình không có thể kiểm soát được hết. Đơn giản là bởi vì sao? Bởi vì mình không có đủ sức mạnh thiền định để nhận thức, thấy rõ những cái động tác hay là những cái diễn biến xảy ra và kết quả của chúng, cũng như tính năng và các cái hình thức của những cái hiện tượng đó. So with the improvement of practice and when knowledge becomes more mature, the object arising is no longer apparent to the meditator. We notice only our ceasing. They pass away swiftly. We also do the mental process of noticing them. For instance, when noticing the rising of the abdomen, the movement vanishes in no time. Moreover, in the same manner, vanishing also the mental process of noticing that movement. Thus, the meditator will know that both the rising and the noticing vanish immediately, one after another. The same applies in the case of falling of the abdomen, of sitting, bending, or stretching of an arm or leg, stiffness in the lung, and so on. The noticing of an object and the knowledge of its ceasing occur in quick succession. Some meditator perceive distinctly the three phases: noticing of an object, it is ceasing, and the passing away of the consciousness that recognize that ceasing on in quick succession. However, in pairwise sequence, it is sufficient to know the dissolution of an object and the passing away or die, the consciousness of noticing that dissolution. When a meditator can notice these pairs uninterruptedly, the particular features such as body, head, hand, leg are no longer apparent to him or her. Disappear to us the idea that everything is ceasing and vanishing. At this stage, we are likely to feel that our contemplation or meditation are not up to the mark. Nevertheless, it's not so. Minds, as a rule, takes delight in dwelling on the signs of particular features and forms. Because of their absence, the mind is wanting in satisfaction. It's the manifestation of the progress of insight. In the beginning, it is features that are noticed first, but now the ceasing is noticed first because of the progress. Only on repeated reflection, features appear again, but if they are not noticed, the fact of dissolution reappear to remain. We come to know by direct experience the truth of wise saying. When a name or destination arises, a reality lies hidden.
When reality reveals itself, a name or designation disappears. When the meditator notices the object clearly, he thinks that his noticing are not close enough. Because the insights are so quick and precise, we come to know even the momentarily subconsciousness between cognition process. We intend to do something, for instance, bending or stretching an arm. We really notice that intention with thereby tend to fade away, with the result that we cannot bend or stretch for some time. In that event, we should switch our attention to contemplating the occurrence at once of the sense door. If meditator extend our contemplation of the whole body, as usual beginning with the noticing of the rising and the falling of the abdomen, we will soon gain momentum. Then we should continue noticing, touching, knowing, or seeing, and knowing, or hearing, and knowing, and so on. As one of other occurs. While so doing, if we feel that we are either restless or tired, then we should revert to noticing the rising and falling of the abdomen. After some time, we gain momentum. We should notice any object in our whole body. When we can contemplate well in such a spread out manner, if we do not notice an object with vigor, we know that we hear fade away. What we see dissolving is broken off. We know continuation between them. This is seeing things as they are. Some meditators do not see what is happening because the vanishing is so quick, so fast, that they feel their eyesight in getting power or digging, or further or digging. Is it not so? They merely lack the power of cognition to notice what happened before and after, with the result that they do not see the feature of form. At such a time, they should relax and stop meditating. Tuy nhiên, các quá trình cái cơ thể cũng như tinh thần của chúng ta tiếp tục xuất hiện với các cái ý thức, với các cái nhận thức riêng của nó. Chúng ta có thể quyết định là đi ngủ, nhưng mà nếu mà mình không ngủ, mình vẫn còn cảm thấy khỏe mạnh hay là tỉnh táo, thì mình không cần phải lo lắng về việc mất ngủ, vì mình sẽ không cảm thấy là không khỏe hay là muốn đau yếu. Chúng ta nên tiếp tục chú ý một cách tràn đầy năng lượng, và chúng ta sẽ cảm thấy rằng tâm trí chúng ta có khả năng nhận thức các đối tượng một cách đầy đủ và rõ ràng trong tư thế nào. Khi chúng ta tham gia vào việc nhận thấy các cái sự tan biến của các đối tượng và hành động nhận biết liên tục của mình, phản ứng rằng ngay cả đối với một cái nháy mắt hay một tia chớp không có gì tồn tại lâu dài, chúng ta đã không nhận ra rằng cái điều này trước khi mình ngồi thiền. Khi mà mọi thứ ngừng lại và biến mất trong quá khứ, chúng ta cũng sẽ ngừng lại và biến mất trong tương lai. Mình phải nhận thấy một cái sự phản ứng như vậy.
Song song với việc đó, trong cái lúc mà đang quán tưởng, thiền sinh có thể nhận thức về cái sự sợ hãi. Mình phản ứng rằng một người mà khi tận hưởng một cái đời sống này không biết về chân lý, thì bây giờ mình biết được chân tướng của vạn vật liên tục sinh ra và liên tục tan biến đi. Đó là một điều hết sức là khủng khiếp. Tại mỗi một thời điểm mà tan biến như vậy thì chúng ta có thể chết. Khởi đầu cuộc sống này chính là kế tiếp là sự chết, và đó là một sự sợ hãi, sự lặp đi lặp lại vô tận của các sự việc khác cũng như vậy. Thật là đáng sợ. Điều đó cho chúng ta thấy rằng những cái sự sinh ra thường là có thật, nhưng thực sự nó không có một hình thức và không có sự tồn tại độc lập. Vì vậy cho nên những cái sự nỗ lực để cố nắm bắt các cái hiện tượng đang thay đổi vì lợi ích của cuộc sống hạnh phúc là không thể. Sự tái sinh sợ hãi ở chỗ nó sẽ là sự tái diễn của các đối tượng không ngừng và luôn biến mất. Thật sự đáng sợ đó là cái gì? Đó là sự già, sự chết, những nỗi buồn, những sự than thở, đau đớn tuyệt vời. Một phản ứng như vậy nên được chú ý, và sau đó từ từ chúng ta có thể loại bỏ được những cái nỗi buồn, những sự đau đớn, những tuyệt vọng. Bởi vì khi chúng ta đã nhận thấy rõ cuộc sống này là vô thường rồi, thế thì chúng ta dần dần sẽ trở nên miễn nhiễm với các cái hiện tượng đó khi nó xảy ra trong tương lai. Sau đó hành giả không cảm thấy phụ thuộc vào những điều đó, cho nên tâm trí về thể chất chúng ta cảm thấy tươi tỉnh hơn, minh mẫn hơn và có thể chấp nhận được những khó khăn hơn. Còn nếu một quý vị nào chưa thể đạt đến trình độ đó thì chúng ta cũng không nên quá tuyệt vọng. Tình trạng này là một dấu hiệu của sự tiến bộ của tuệ giác. Không có gì khác hơn là không vui khi nhận thức được sự sợ hãi, và mình phải nhận thấy cái sự phản ứng như vậy khi mình tiếp tục chú ý đến các đối tượng khi chúng xuất hiện một lần nữa. Hết cái này đến cái khác. Cảm giác không vui này sẽ sớm biến mất. Tuy nhiên nếu mình không quán tưởng sự đau buồn sẽ tự khẳng định nó, và nỗi sợ hãi sẽ chiến ngược chúng ta. Cái loại sợ hãi này không gắn liền với cái tuệ giác được. Vì vậy chúng ta phải cẩn thận để ngăn chặn sự xuất hiện của nỗi sợ hãi không mong muốn đó bằng các cái quán tưởng, bằng cách quán tưởng với tràn đầy năng lượng. Một lần nữa, trước khi chú ý đến các đối tượng, chúng ta có khả năng tìm ra những cái khuyết điểm theo cách này. Quá trình thân và tâm này là vô thường, là không có thỏa mãn, là vô ngã. Nó không phải là một cái điều thật là tốt đẹp khi được sinh ra, và nó cũng không tốt khi chúng tiếp tục tồn tại. Thật là không dễ chịu khi mà thấy sự xuất hiện và các đặc điểm cũng như hình thức dường như xác định được các đối tượng khi chúng không phải là một thực tại. Chúng ta luôn nỗ lực tìm kiếm sự sống phúc, sự hạnh phúc một cách vô ích. Cái sự sinh ra không như chúng ta mong muốn, sự kinh hoàng, sợ hãi ở tuổi già, cái chết, sự đau đớn, sự đau buồn và tuyệt vọng sẽ đem theo sau khi mà tất cả những cái vô thường
đã đến. Sau đó chúng ta có xu hướng cảm thấy rằng thân và tâm, đối tượng và ý thức nhận thấy rất là thô thiển hoặc là không có giá trị. Bằng cách nhận thức cái sự phát sinh và biến mất của chúng ta khiến chúng ta rất là mệt mỏi. Chúng ta có thể thấy cơ thể mình đang bị phân hủy, đang bị thối rữa bởi vì từng phân tử, từng tế bào dần dần tiêu hủy. Và cuộc sống của chúng ta thật là mong manh. Nevertheless, the bodily and mental processes continue to appear to them, and consciousness continues to notice its own account. The meditator may decide to sleep, but he does not fall asleep. Yet we remain fit and alert. We need not to worry about the loss of sleep, because we will not feel unwell or fall ill on this issue. We should go ahead with noticing energetically, and we will feel that our mind is quite capable of perceiving the object fully and clearly when it happens. When engaged in noticing both the dissolution of the object and the act of knowing continuously, we reflect even for the wink of an eye or flash of lightning. Nothing lasts. One did not realize before, as things cease and vanish in the past, so will they cease and vanish in the future. We must not notice such a reflection. Besides, amid contemplation, the meditator is likely as have awareness of fearfulness. We reflect, we enjoy life not knowing the truth. Now that no one knows the truth of continuous dissolution, is truly fearful. At every moment of dissolution, one may die. The beginning of this life itself is fearful. So are the endless repetition of arising. Fearful it is to feel that the arising appear to be real in the absence of real feature and form. So are the effort to arrest the changing phenomenon for the sake of well-being and happiness. To be reborn is fearful, in that it will be a resource of objects that are ceasing and vanishing away. Fearful in death. Is it to be old, died, and experience of sorrow, lamentation, pain, grief, and despair? Such a reflection should be noticed and then dismissed. Then the meditator sees nothing to depend on and become as it was weakened in mind and body. We are seized with dejection. We are no longer bright and spirited. However, we should not despair. This condition of this is a sign of progress of insight. It's nothing more than being unhappy at the awareness of fearfulness. We must notice such a reflection, and as we continue to notice objects as they arise, one after another, this unhappy feeling will disappear soon. However, if we fail to contemplate, grief will assert itself,
and fear will overpower us. This kind of fear is not associated with insight. Therefore, care must be taken to preserve the oncoming of such undesirable fear by energetic contemplation or meditation. Again, while noticing object, we are likely to find forms in this manner. This body and mind process, being impermanent, is unsatisfactory. It was not a good thing to have been born. It is not good either to continue in existence. It is not very pleasant to see the appearance of seemingly definite feature and form. Why they are not reality? Is it in vain that we make effort to seek well-being and happiness? Birth is not desirable. Dreadful are old age, death, lamentation, pain, grief, despair, unhappiness, and so on. A reflection of this nature must likewise be noticed. Then we tend to feel that body and mind as the object, and the consciousness noticing it are very crude, low, or worthless. By noticing their arising and disappearing, we get sick of them. We might see our own body decaying and decomposing. We look upon it as being very fragile. Chúng ta nhớ rằng ở giai đoạn này, khi mà hành giả đang chú ý đến tất cả những gì phát sinh trong thân và tâm của mình, thì chúng ta cảm thấy chán ghét nó. Mặc dù chúng ta nhận thấy cái sự vô thường, sự tan rã này bằng một loạt các cái tín hiệu, chúng ta không còn tỉnh táo và sáng suốt nữa. Sự quán tưởng của chúng ta gắn liền với sự ghê sợ, kinh tởm. Vì vậy chúng ta trở nên lười quán tưởng, chúng ta sợ sự quán tưởng. Tuy nhiên chúng ta không thể ngừng quán tưởng ở đây. Ví dụ, nó giống như chúng ta cảm thấy chán ghét một bước đi, phải đi trên con đường lầy lội bẩn thỉu. Nhưng nếu chúng ta ngừng lại mà không thể tiếp tục đi thì cũng không được. Thì vào lúc này chúng ta thấy nơi người chúng ta là đối tượng và quá trình để giải thể. Và chúng ta không thích thú với những viễn cảnh được tái sinh thành một con người, đàn ông cũng như đàn bà, vua hay là triệu phú. Chúng ta cùng cảm xúc, ngay cả làm vua trời chúng ta cũng không thích. Khi thông qua những cái sự hiểu biết như thế này, chúng ta cảm thấy kinh sợ về tất cả một cái loại hình. Chúng ta mong muốn từ bỏ những loại hình này và không muốn được tái sinh. Sự nhìn, sự nghe, sự sờ, xúc chạm, phản ứng, lúc đứng, lúc ngồi, lúc co, lúc duỗi, và ngay cả lúc chú ý, chúng ta muốn thoát khỏi chúng. Chúng ta không có mong muốn gì. Bây giờ chúng ta chỉ khao khát được giải thoát khỏi các quá trình cơ thể và tinh thần. Thì chúng ta tự nói với mình rằng mỗi khi chúng ta nhận thấy những cái sự lặp đi lặp lại quá trình sinh diệt của cơ thể cũng như là tư tưởng, thì tốt hơn hết là chúng ta ngừng để ý đến chúng. Một số các cái thiền sinh suy nghĩ như vậy và thực sự đã ngừng chú ý đến các sự hình thành cũng như tiêu diệt đi của tất cả những cái tâm và vật. Mặc dù chúng ta làm như vậy nhưng sự hình thành đó không ngừng diễn ra. Chúng ta nên tiếp tục quan tưởng và nhận thấy sự hình thành khác biệt cũng như cái sự tiếp tục của chúng. Chúng ta phải nhìn thấy và chấp nhận chúng bằng một cái tâm thái hài lòng. Mặc
dù chúng ta không còn để ý đến cơ thể hay là tâm trí của mình, nhưng sự hình thành nó vẫn diễn ra như thường thôi. Chúng ta đang phát sinh và ý thức về chúng ở đó. Vì vậy sự giải thoát khỏi chúng không thể đạt được bằng cách chỉ dừng lại và không chú ý. Bằng cách chú ý đến chúng như bình thường, ba đặc tính của cuộc sống sẽ được hiểu một cách đầy đủ, và sau đó không cần để ý đến chúng. Chúng ta sẽ đạt được sự bình tĩnh, bình an và sự kết thúc của những cái sự hình thành này, và niết bàn dần dần sẽ được hiện thực. Bình an cũng như là hạnh phúc sẽ đến với chúng ta. Vì vậy hãy quán tưởng với một cái tâm thái an lạc, chúng ta tiếp tục nhận thấy sự hình thành cũng như là tan biến của tất cả hiện tượng đó. Trong trường hợp thiền giả không thể quán chiếu được theo những cách này, thì chúng ta tiếp tục thiền sau khi hài lòng với những sự giải thích của những vị thầy của chúng ta. Ngay sau khi chúng ta tiếp tục thiền thì chúng ta sẽ có những động lực, và vào những thời điểm đó thông thường những cảm giác đớn đau khác sẽ nảy sinh trong một số trường hợp. Chúng ta không cần thiết phải tuyệt vọng vì những cái điều này phát sinh. Đó chỉ là những sự biểu hiện của đặc tính cố hữu trong những cái khối khổ đau của chúng ta. Nên trong luận có dạy rằng thấy năm uẩn là đau đớn, như là bệnh tật, như là nhọn, như là mũi tên, như là tai họa, như là phiền não. Nếu những cảm giác đau đớn đó không được trải nghiệm trong một trong 40 đặc tính của vô thường, của đau khổ, của vô ngã, sẽ hiển nhiên mỗi một lần chúng ta sẽ cảm nhận thấy nó. Mặc dù chúng ta đang chú ý đúng mức, nhưng chúng ta luôn cảm thấy rằng mình đang làm chưa đủ tốt. Chúng ta có cho rằng ý thức nhận biết và đối tượng được chú ý chưa được đầy đủ. Điều này là do chúng ta quá mong muốn hiểu biết được bản chất của ba đặc tính là được đầy đủ. Sự không hài lòng với sự quán tưởng của mình, cho nên chúng ta luôn luôn thay đổi thường xuyên. Trong khi ngồi, chúng ta nghĩ là mình nên đi thiền hành tốt hơn. Trong khi đi thiền hành thì chúng ta lại muốn ngủ. Sau khi ngồi xuống thì chúng ta lại muốn thay đổi vị trí của tay chân, hoặc là chúng ta đi đến một nơi khác. Hoặc là khi nằm xuống thì mình lại muốn ngồi lên, và khi ngồi lên thì mình lại muốn nằm xuống. Mình cứ thay đổi một cách bồn chồn và cứ như vậy. Tuy nhiên chúng ta không nên tuyệt vọng, vì tất cả những điều này thường xảy ra bởi vì chúng ta đã nhận ra cái bản chất thực sự của những cái sự hình thành và những cái sự tan biến đi của tất cả những tâm thái cũng như là tất cả những hiện tượng về vật lý. Cái điểm quan trọng ở đây là tất cả các thiền sinh hãy tiếp tục làm tốt cái phận sự của mình, tức là vẫn tiếp tục thiền quán, nhưng với một tâm thái thật là thoải mái, một cách nhẹ nhàng, và nhìn thấy những cái sự thật đó như chúng là. Dần dần tâm trí chúng ta sẽ trở nên bình tĩnh và sáng suốt hơn, và cảm giác bồn chồn cuối cùng sẽ được biến mất. At this stage, while meditator is noticing that all arises in his body and mind, we are getting disgusted with them. Although we recognize that dissolution by sea of good noticing, we are no longer alert and bright. Our contemplation is associated with disgust, so we become lazy to contemplate. Nevertheless, we cannot refrain from contemplating. For example, it's like the one who feels disgusted at every step we have to walk on a muddy and dirty path.
We cannot stop going anyway. We cannot help but go on. At this time, we seek prospect of being reborn as a human being, man or woman, king or multimillionaire. We have the same feeling toward the celestial abode. When through this knowledge we feel disgusted about every formation notice, there will be a desire to forsake this formation or to be deleted. Seeing, hearing, touching, reflecting, standing, sitting, bending, stretching, and noticing. We wish to get rid of them. We should notice these wishes. We now long for liberation from bodily and mental process. We reflect. Every time we notice them, we are making with repetition that are all bad. We had better stop noticing them. We should take notice of such of reflection. Some meditators then so reflecting actually stop noticing the formation. Although they know so, the formation do not stop taking place, namely rising or falling, bending and stretching, intending, etc. They go on as ever, noticing the distinct formation also continue. So, reflecting this, we feel peace. Although we stop noticing the body and mind formation are taking place all the same. They are arising and consciousness of them is there by itself. So liberation from them cannot be achieved by merely stopping to notice them. They cannot be forsaken by this way. By noticing them as usual, the three characteristics of life will be fully comprehended, and then no need being given to them. Equanimity will begin. The end of this formation, nirvana or nibbana, will be released. The happiness will be realized. Peace and bliss will come. So reflecting with delight, we continue to notice the formation. In the case of those meditators who cannot reflect in this way, they continue their meditation once they become satisfied with a teacher explanation. Soon after continuing meditation, they gain momentum. And at that time, usually, various painful feelings arise in some cases. This need not cause despair. It is only the manifestation of the character inherent in this mass of suffering. As stated in the commentary thus, seeing the five aggregates as painful as a disease, like a boil, like a death, as a calamity, as an affliction, etc. If such painful feelings are not experienced, one of the 40 characteristics of impermanence, suffering, or nonsense will be apparent at every noticing. Although the meditator is properly noticing, he feels that he's not doing well. He thinks that the continuous of noticing and the object noticed are close enough, are not close enough. This is because he is too eager to comprehend the nature of the three characteristics fully. Not satisfied with our contemplation, we charge our postures often. We change our posture very often. While sitting, for example, we think we do better walking. And while walking,
We want to resume sitting. And after we have sat down, we change our position or our lungs. We want to go to another place. We want to lie down. Although we make these changes, we cannot remain long in one particular position. Again, we become restless. Nevertheless, we should not despair. All this happened because we have come to realize the true nature of the formation. And also because we have not yet acquired the knowledge of equanimity about formation. We are doing well, and yet we feel otherwise. We should try to adhere to one posture, and we find that we are comfortably in that posture. Continuing to notice the formation energetically, our mind will gradually become composed and bright. In the end, our restless feeling will disappear. So today we still have about 10 minutes left. I would like to practice the loving kindness meditation with everybody. Và thưa quý vị, bây giờ chúng ta còn khoảng 10 phút. Thì muốn mời quý vị cùng với thầy chúng ta cùng thực tập phương pháp từ bi quán quý vị ha. Bởi vì cũng đã lâu chúng ta không có thực hành lại phương pháp này. Nhân tiện sáng nay có một Phật tử tại Việt Nam, cũng nghĩa là buổi tối, muốn yêu cầu học về phương pháp này, cho nên thầy xin được ôn lại cùng với đại chúng. Quý vị hoan hỷ chúng ta ngồi thẳng đầu, cổ và lưng, tay phải chúng ta để lên tay trái, và chúng ta bắt đầu phương pháp thiền từ bi quán quý vị nhé. Nguyện cho con được mạnh khỏe. Quý vị đọc thầm ở trong tâm. May I be well. Chúng ta hô hấp bình thường thôi. Giữ cơ cổ lưng thật thẳng. Tay phải để lên tay trái, hai chân để song song khi chúng ta ngồi trên ghế. Nếu quý vị ngồi đất, ngồi tư thế hoa sen, thì khi đó chúng ta vẫn giữ đầu cổ lưng thật thẳng. Nếu được, chúng ta có thể để một cái gối phía dưới mông để cho giữ đầu cổ lưng của mình được thẳng và chân thì đỡ tê. May I be happy. Nguyện cho con được phúc đức. Nguyện cho con được an lạc. May I be at peace. Nguyện cho con được mạnh khỏe, được phúc đức và được an lạc. May I be well, happy, and at peace. Nguyện cho con xa lìa lòng tức giận. May I be free from anger. Nguyện cho con xa lìa tâm thù hận. May I be free from hatred. Nguyện cho con xa lìa tâm sợ hãi. May I be free from fear. Nguyện cho con xa lìa sự lo lắng. May I be free from anxiety. Nguyện cho con xa lìa
tâm sợ hãi. May I be free from fear. Nguyện cho con được mạnh khỏe, được phúc đức và được an lạc. May I be well, happy, and at peace. Con thứ lỗi cho mình về những hành vi sai trái đã làm, hoặc biết hoặc không biết. I forgive myself for any wrong I have done, knowingly or unknowingly. Con không còn tức giận, không thù hận, không ganh ghét, không lo lắng, không sợ hãi, không còn bệnh khổ nữa. I have no longer hatred, jealousy, fear, anxiety, depression, or fear any longer. Tâm hồn con được trong sạch trong từng tư tưởng. My mind will be pure in attention. Hành động con được trong sạch trong từng ý nghĩ. My action is pure of bad intention. Lời nói con luôn mang đến nhiều điều tốt đẹp. My words will always be kind. Nguyện cho con được mạnh khỏe, được phúc đức và được an lạc. May I be well, happy, and at peace. Nguyện cho cha mẹ và người thân cũng đều được mạnh khỏe, được phúc đức và được an lạc. May our parents and beloved ones be well, happy, and at peace. Nguyện cho tất cả chúng sinh luôn có đầy đủ trí tuệ và lòng từ bi. May all beings have an understanding and compassion. Nguyện cho tất cả chúng sinh có đầy đủ lòng dũng cảm và được thành công. May all sentient beings have a patience and meet with success. Nguyện cho tất cả các bệnh nhân đã có đời vì đại dịch Covid-19 được vãng sinh sang thế giới cực lạc Tây Phương của Đức Phật A Di Đà.
May all the patients who pass away because of the COVID-19 enter the Western paradise of Amitabha Buddha. Nguyện cho tất cả các hương linh vừa mới quá vãng cũng được hóa sinh về thế giới cực lạc Tây phương của Đức Phật A Di Đà. May all patients who pass away enter the Western paradise of Amitabha Buddha. Nam mô Tây phương cực lạc thế giới, đại từ đại bi tiếp dẫn đạo sư A Di Đà Phật. The homage to Western paradise, Amitabha Buddha. Nam mô đại từ đại bi cứu khổ cứu nạn, linh cảm quán thế âm Bồ Tát. Pay homage to our rescuing compassion Master Avalokitesvara Bodhisattva. Sau đó chúng ta xoa lên đầu, lên mặt và khắp thân mình với tất cả lòng từ bi của quý vị. After that, massage your face, your head, your four membranes with all your compassion. Và thưa quý vị, chúng ta giờ đây đã đến giờ tụng kinh, quý vị hoan hỷ